chào các bạn, hôm nay mình cùng các bạn làm món bánh dày giò. Nguyên liệu mình chuẩn bị 200g bột nếp, 20g bột tẻ tức là bột gạo, 200g nước, 200g giò và một ít lá chuối mình đã cắt thành hình này. Bây giờ mình bắt đầu làm nhé. Mình sẽ cho chỗ bột gạo này tức là bột tẻ, mình trộn đều này. Xong mình sẽ từ từ mình cho nước vào. Đến khi này thì mình sẽ rút bỏ đũa ra, mình sẽ lấy tay đảo lên đây. Mình từ từ mình cho tiếp nữa. Mình cứ nhào cái này đến khi nào mà nó quyện lại thành một khối dẻo thì là được. Mình lại tiếp tục cho nước. Đây mình lấy tay tiếp tục mình nhào thật kỹ cho nó mịn là được các bạn. Nước này các bạn cứ cho từ từ. Khi có cái bột mà để lâu thì nó hút ẩm rồi thì nó sẽ bị nhão, còn cái bột mà họ mới xay ra thì nó khô thì nó không hút nhiều nước. Cái thấu này cho dẻo khi mà nó quyện làm thành bánh mịn, không dính tay nữa là được. Bây giờ mình đã nhào và nó dẻo mềm như này. Bây giờ mình sẽ bắt đầu mình đi mình lát để cho vào hấp rất là dẻo mềm. Sau khi bột mình đã nhào và nó mịn dẻo như thế này rồi thì bây giờ mình sẽ cho ra vào, mình cắt ra để mình lặn cho nó hấp. Trước khi nặn thì mình sẽ cho cái lá này ra, mình phải phết mỗi cái lá mà ít mỡ để lúc mình hấp mình bỏ ra cho nó khỏi dính. Chỉ cần quệt một ít thì các bạn không cần phải cho nhiều. Và trước khi làm cái tay mình cũng cho một ít dầu mình xoa vào tay.
để cho nó phải dính. Rất là dẻo các bạn. Vo viên là thế này. Làm cái bánh này rất là đơn giản các bạn. Mình đặt lên cái đá này. Cho một ít mỡ vào tay thì nó không dính các bạn. Lặn xong bánh rồi các bạn này, trông rất là đẹp. Và bây giờ mình sẽ bật nước cho nó sôi lên và mình sẽ cho mình hấp đồ như kiểu đồ sôi các bạn. Nếu các bạn làm nhiều thì các bạn cho một cái nồi to, còn làm ít thì các bạn cho vào cái sừng của nồi cơm điện các bạn rồi. Đây là nước đã sôi, bây giờ mình sẽ cho vào. Sau khi mình đã canh được 10 phút rồi, bây giờ bánh đã chín rồi, mình cho ra. Các bạn cứ làm thêm lần lượt cho đến hết. Đợi lại để 10 phút nữa. Và bây giờ được 10 phút rồi, mình lại mở ra để mình cho ra tiếp mẻ thứ hai. Thưởng thức thôi các bạn nhé. Sau khi mình đã hấp chín và mình cho ra để 10 phút cho nó nguội rồi, để cho nó bớt dính, bây giờ mình sẽ cắt giò để mình cho vào. Đặt
Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh dày giò. Chúc các bạn thành công với món bánh dày giò này nhé. Chào các bạn.